Con chú Long dậy là con. Con dậy Long chưa? Bé nào? Ôi, ôi ơi, dậy Long chưa? Nhiều thế nhỉ? Bố uống nước đây rồi. Ít thôi chưa? Tôi chỉ để pha sữa Trúc Lam thôi. Nè, thấy không? Ẩm nước lại không đó. Thôi rồi con ạ. Vậy là con sẽ khóc con ngoan nha. Ẩm nước sôi rồi con ạ. Con đi vào giường nhé. Ở nhà nhé, để bố pha sữa cho con nhé. Nói rồi. Đây rồi, Trúc Lam ơi. Con sữa xong rồi. Đói rồi phải không? Yêu chi nhỉ? Yêu chi. Ngoan quá nhỉ. Mời cho ăn nhá. Rồi. Nào, mâm nào. Mâm nào, mâm thôi. Với con ăn tài vào. Tài nào. Ăn nhiều vào nhá. Ăn nhiều vào nhá. Anh lớn nhá. Yêu Trúc Lam lắm nhá.
Lulu. Lulu kalau enggak lulu.
Đây đó chưa? Ăn nhiều vào nhá. Nay ở trường nhá, không đi ra ngoài nữa. Trời còn mưa rồi. Cái này con ăn ốc.
Rượu. To quá. Rất to. Tôi gần bờ này ốc to quá. Là số nhiều ốc rồi đấy, có ốc nhồi to, ốc đắng này. Nhiều ốc rồi đấy.
Đúng. Chú Lâm không dậy nhờ à? Dậy đâu chưa? Xem nào. Ôi dồi ôi, bố mới ra suối về ấy. Chú Lâm ạ, chú Lâm ngủ ở nhà ngoan không? Ngon nhỉ. Thêm ốc với bố đi. Bắt ốc với này. Nhiều ốc lắm. Đây này. Bố đi bắt ốc này. Thấy rau này, chú Lâm ơi. Đấy, thấy không? Ốc của bố. Đấy. Đấy. Nhiều lắm chú Lâm ạ. Kìa. Thấy chưa? Đấy. Qua nhà ngon nha. Còn ốc to chú Lâm. Đấy. Để đây nha. Đấy. Cho rau, có ốc này. Kìa, chú Lâm kìa. Nhiều kìa. Để đây ngâm nhé. Nhiều ốc quá. Chú Lam nha, bé cũng có. Đấy, suối nhiều ốc thật. Rồi, đủ lâm nhá. Lâm rồi đấy. Đây. Nhiều không? Nhiều nhỉ, chú Lam nhỉ. Về nhà nhá, bố làm việc tiếp nhé. Đi ra giường nghỉ ngơi nhé. Ở đây. Giường nhé. Đấy, ôi. Rồi, quá nhé. Đấy. Làm ngoan quá nhé. Quá nhé. Trời ơi. Chết này chậm nhé. Đấy, vừa đặt cái này chậm. Rồi. Chậm nhé. Đấy, cái xuống đây. Ngoan quá nhỉ, chúng ta ngoan quá. Đây chừng lắm nhé. Đây chúng ta ngủ chơi Lam đây. Này. Đấy. Đây. Đấy, rồi. Ngoan quá nhỉ.
Con chú em làm đến đây bố à con? Ăn đói chưa? Bố pha sữa rồi này. Ăn yên của bố ngon quá nhỉ. Ngồi đây cái ăn dặm nhá. Ngồi ăn sữa nhá. Giọt quá nhỉ. Làm giọt quá. Đấy, lui ra đi. Rồi, đâu của bé em nào? Bé chú làm của bố nào? Nhiều quá, em làm nó giọt quá nhỉ. Cho con băm sữa thôi nhỉ. Đây. Rồi. Ăn đi con. Nào, băm sữa đi nào. Đây. Rồi, dài quá nhỉ. Trổ lên nha. Rồi. Rồi ăn tài đi nha. Đợi bộ đòn nó mới phải không? Vừa nấu cơm xong nhỉ. Khoan no thì bố mới ăn nhé. Ăn no đã nhỉ. Giỏi quá. Không nấu chảo này. Để cho nó nuôi nhỉ.
Vâng ơi, con chơi ở đấy nhá. À, con chơi ở đấy nhá, để bố đi ăn cơm nhá. Bố ăn cơm với bạn Lulu không nhỉ? Con ăn chơi ở đây nhá. Nhiều phát nhỉ. Ngoan phát. Chơi nhá. Chơi ở đấy nhá. Bố ăn cơm với Lulu. Cơm Lulu ơi, Lulu. Lulu, ăn. Nhiều nhá Lulu nhá. Chú ăn cơm với chú Lam ơi.
Chúc Lan ơi, con chơi nhà có ngon không? Hả? Ôi, con chơi đấy à? Em về con nào? Ôi, mới làm vườn về. Sáng sớm mới làm vườn về. Con dậy lâu chưa? Trời ơi, nhiều thế nhỉ? Chúc Lan của bố giỏi quá nhỉ? Ở nhà một mình à? Chưa được chơi à? Nhiều thế. Yêu quá nhỉ. Con lớn rồi con biết chơi một mình à, biết tự lập à. Ngon quá nhỉ. Bố lấy sữa cho con ăn nhé, bố pha từ sáng sớm rồi, nó nguội rồi nhỉ. Đây bố lấy cho con cái ghế ăn dặm nha. Hoan hô chúc là hoan hô hoan hô hoan hô hoan hô. Ngọt quá nhỉ. Rồi bố nói này cho con nhé, để ăn sữa nhé. Đây sữa đây rồi. Nào ăn thôi. À, ăn thôi nào, không đói nữa con. Rồi ngọt quá nhỉ. À đi, không để cho nó rớt nhé. Đấy, thế con lên cún nào chơi nhá. Ui da, ui da. Đợi quá nhỉ. Hoan hô chúc làm đợi quá nhỉ. Hoan hô hoan hô. Đây, con chơi con này. Đây chúc làm ơi. Đây, đấy. Thế con chơi ở đây nhá. Lên chơi con rồi nhá. Chơi ở đây ngoan nhá. Để bố đi làm vườn nhá. Bố làm vườn xong bố trồng dưa nữa nha. Đúng rồi, trồng nhiều hoa quả để mình có đi bán nha. Yêu quá. Con chơi ở đây nhé. Thương lắm nha. Để làm tiếp đây. Cháu chị Dương nó đi lính rồi, về thì 2-3 tháng nay rồi mà chưa có thời gian đến chơi hôm nay.
nhà của ai nhỉ? Phải đẹp thế nhỉ? Không có phải nhà cháu Dương không? Không. Có ai ở nhà không đấy? Ôi bà ngoại. Ôi mừng quá đâu con ơi. Ôi bà ngoại. Ôi thương quá mà nhớ là con vào cái đây với con thì thăm con. Cháu bận quá không đi thăm bà được. Bà đi đường có mệt lắm không bà? Bà mệt tí thôi. Bà, cháu nhớ bà lắm mà cháu cũng về được mấy tháng rồi mà không đi thăm bà được. Con nhớ của bà, con nhớ bà không còn. Đấy, ra đây ngồi bà, đây ngồi đất. Ngồi đây. Đây bà. Ôi đi từ sáng đến bây giờ. Vâng. Đến đây này đường xa quá con ạ. Bà. Biết con về với bà bây giờ đi. Thằng đến thăm thôi chắc con khỏe thôi啦. Cháu cũng khỏe bà. Bà mừng rồi. Bà đón ra cho đỡ. Đón bà. Bạn chơi tốt rồi bà còn mang lại chuối làm gì? Mang sang cho con ăn từ nhà đã thiếu gì đồ chuối này. Vâng. Bao nước đi bà. Đi kệ bà. Đi chuối bà trồng này. Chuối của nhà để con ăn đi. Vâng. Bà chơi tốt lắm rồi bà còn mang chuối làm gì nữa? Cho con ăn đi. Vâng. Bằng nước đi. Cháu về cũng bận quá, không nên chơi bà được. Chuối này bà trồng rồi bà? Bà trồng mà. Vâng, chuối to nhỉ bà nhỉ? Chuối to lên hộ chuối đục. Vâng. Cho để đây. Thì cháu ăn thôi, cháu chưa đói đâu bà. Mà tay bà bị sao đấy? Bà thấy chuối cho con lợn nó cắt. Đứt à bà? Đứt. Vâng. Bà làm gì cẩn thận rồi bà có tuổi rồi cũng không nên làm việc nặng quá đâu. Đau lắm. Vâng. Hôm nay bà đến chơi cháu vui lắm bà. Bà cũng mừng. Hôm nay trời nắng lắm bà nhỉ? Hôm nay trời nắng lắm con ạ. Nắng hơn hôm qua ấy. Vâng. Bà đi lại cũng vất vả. Thế hôm nay bà sức khỏe của bà có tốt không? Sức khỏe của bà thì cũng bình thường thôi. Vâng. Cũng chẳng được mấy đâu. Vâng. Tầm tuổi của bà này là cũng quá khỏe rồi. Con do con về được mấy tháng rồi. Cháu cũng về được gần 5 tháng rồi bà. Nhưng mà cũng bận quá. Cháu về đây căn nhà gỗ của mình kia thì không dùng nữa. Cháu mới xây ngôi nhà đá này. Có nhiều việc xảy ra cho nên là cũng cháu về đây 5 tháng mà cũng có nhiều chuyện xảy ra lắm. Cố gắng con ạ. Trong quân đội thì tất nhiên có lệnh là khác nhưng mà mình về được đến nhà là con làm được như thế này là tốt rồi. Bà mừng lắm rồi. Cái ngôi nhà này con có xây à? Hay là nhờ ai? Nhà cháu có xây bà. Đẹp. Vâng, cháu cũng xây nhỏ nhỏ vừa đủ ở ấy. Để tránh mưa đỡ đến đầu gió đến mặt là được à? Vâng. Đá này cháu cũng tự đi đập ở trên mỏm đá. Tốt rồi đó. Vâng. Cháu ở đây cũng được 4 tháng rồi, nhưng mà cũng có nhiều chuyện xảy ra lắm bà. Tất nhiên đầu tiên nó phải có nhiều cái trắc trở chứ, khó khăn chứ. Ai mà thật được thứ gió được biết thế còn. Vâng. Ngồi với cháu có chuyện nói với bà. Lam ơi, đây là con. Ông ngoại ơi. Đấy cháu có bé anh bà ngoại. Đồ ngoan thế nhỉ, con lấy đồ ra để. Cháu ơi. Có chuyện kể ra thì dài lắm bà ngoại. Ngoại thì đáng yêu không? Đáng yêu lắm chứ, bạc quý lắm nhé, đến chơi với con mà có được chắc thế này là bạc quý lắm chứ ơi. Chứ mẹ nó đi đâu rồi? Cháu đi ra quân về thì cháu có bắt gặp em bé ở trên đường. Thế là từ hôm đấy cháu cũng nhận nuôi em bé luôn. Thế thì tốt thôi con ạ. Vâng. Thế thì về ở với bố nha, bạn một bạn miệng bố nha, bố nuôi con lớn nha, con ngoan nha. Trưởng lắm. Em bé con đặt tên là gì rồi? Cháu cũng đặt tên là Trúc Lam bà. Thế thì hãy ăn chóng lớn nha. Vâng. Hãy ăn chóng lớn nha. Trúc Lam ngoan lắm bà. Ở với bố nha. Bố nuôi con lớn này kia để bố cho con đi học nha. Ngoan lắm nhé. Trúc Lam cũng rất là ngoan. Cháu làm việc suốt ấy. Nên là cũng không có nhiều thời gian lắm. Nhưng mà cũng khá là ngoan. Thế bố
cho con ăn bằng cái gì, nuôi con bằng cái gì đấy? Ăn sữa bà. Vâng. Hơi vất vả đấy con ạ. Vâng, cũng may là em bé cũng khá là ngoan nên là ăn sữa cũng Cố gắng. ngoan tốt lắm. Là cứ ăn no lại ngủ thôi. Trọng đang làm rửa cái vườn kia mà hôm nay vào đây chơi cho nó buồn ngủ đấy bà. Thế cho con cho nó đi ngủ đi nhá, cho nó ăn no nó ngủ nhá. Khó khăn một tí, khổ một tí rồi. Bà ngồi chơi nhá. Cho em bé ngủ đã. Con đi ngủ. Khổ thân cái cháu Dương mới thanh niên thôi mà vẫn phải nuôi đứa trẻ, mà về còn nhà cửa lại còn phải xây được nữa chứ, cũng vất vả lắm đấy. Con thì con còn nhỏ, mẹ thì không có, bố thì còn non, thế là giỏi đấy. Chúng đã ngủ rồi bà. Cháu ngoan nhỉ. Vâng, cháu số một tí là ngủ luôn. Ngoan đấy, thế là đỡ bố đỡ khổ đấy. Vâng. Trẻ nuôi con nuôi khổ đấy. Vâng. Cũng lâu rồi bà ngoại không đến đây chơi với cháu thì bà lại chơi một thời gian nữa rồi nhé. Vì bà cũng có tuổi cũng chả phải làm gì ấy. Thì ở đây chơi với cháu một thời gian nữa. Vâng. Cháu cất đồ cho bà nhé. Đồ đạc của bà đây à? Đồ đạc của bà đấy. Bà ngồi đấy chơi nhá. Cháu đi bắt con gà để thịt tí nữa mà cháu mới ăn cơm. Ôi, bà đến ăn rau ăn rợ được con ạ. Vâng, thì cháu nuôi nhiều gà mà bà, gà nhiều lắm. Vẫn biết con có nhiều rồi. Thì bà cứ ngồi chơi xong là đi tham quan nhà cháu. Ăn rau rợ cũng được mà. Cháu đi nấu cơm cho bà. Bà ngồi chơi nhé. Bà ngồi đấy chơi nhá. Cháu đi bắt con gà bà. Con cứ đi bắt gà đi, bảo ăn vớ vẩn thôi mà. Vâng. Bà ấy cả ngày đường đã mệt rồi, bà nghỉ ngơi. Có cái gì mà phải gà quế, con ăn vớ vẩn cũng được à. Cháu có nhiều gà mà.
Ba ngồi đợi cháu có lâu không? Chả lâu mới được tốt lắm rồi, cháu quá chịu khó rồi. Cháu nấu luộc gà bạn là luộc. Ba đợi cháu một tí nhá. Cháu bây đồ ăn đây này. Đấy, mùa hè được ba canh này ăn mát đó. Vâng, đây có rau mùng tơi bạn. Đấy, mát, ăn cái này là mát. Là mà xong rồi bạn. Xong rồi còn tắm rồi. Vâng. Bật cơm đi bà. Bật cơm. Đó, bật cơm. Bật cơm cho cháu đi. Đó, để cho Đấy, luôn. cơm cho con này. Vâng, bật cơm. Luôn cơm luôn. Đây, cơm luôn đây. Ôi giời ơi. Cảm ơn nha. Bà ăn đi bà. Đây cái bà. Thịt gà này bà. Vâng. Thịt gà ăn nhiều vào bài đấy. Với bà ăn cơm. Rồi ăn. Con xé cái da cho bà. Vâng. Bà kim tay. À, bà không ăn da rồi. Nó vẫn ăn da nhưng mà cái tay. Vâng. Cái ban này. Không được. Bà ăn. Ô, để cái bà con là để bà nhiều vào bà. Bà ăn ở nhà ăn thế nào đến với con cháu bảo vẫn ăn thế mà. Ăn nhiều hồi ngã bà. Không, bà ăn no mà vẫn vậy đấy. Vâng. Gà này ngon nhỉ bà nhỉ? Gà này Nhật lắm ơi. Thế luôn nào ngon thế mà. Vâng. Ngon. Bà lên chơi với con cháu tối nay thôi, mai bà về nhá. Không lúc nào bà có khỏe khoắn thì bà lại lên chơi với các con các cháu nhá. Bà cứ đây chơi với cháu lâu bà. Lâu lắm rồi bà đến đấy. Vẫn biết rồi nhưng mà bà về bảo con làm việc nhà là con. Vâng. Làm Cứ đây chơi một thời gian đã bà. Tay bà đau thế thì bà có uống thuốc gì chưa? Có, bà uống kháng sinh. Vâng. Thế thì 2 viên. vâng, uống là cho nhanh khỏi. Tay đau là làm việc bất tiện lắm bà. Đau lắm. Bà cứ nghỉ ngơi không phải làm gì đâu. Ở đây với cháu thì không lo đâu. Ăn nhiều vào nhá. Bà kể bà ăn từng như bà gấp. Vâng. Không còn gấp cho bà đâu. Vui quá hôm nay bà đến chơi với cháu. Mà cũng mừng. Vâng. Đứng thế con cháu làm được cái nhà cái cửa. Vâng. Nắng không đến đầu, mưa không đến lưng là được rồi. Vâng. Thì cũng lâu lắm rồi không gặp bà. Mong các con các cháu mạnh khỏe. Vâng. Ăn đi bà. Ăn đi, con gặp canh ăn đi. Đây rau mùng tơi nhà cháu trồng. Ngon. Mùa này chỉ có ăn mùng tơi thôi. Đây là mùng tơi mùa hè nó mát. Bạn thích ăn đấy, thì nhà bà có ăn thế thôi này. Ăn thịt đi bà ơi, có thể làm. Bà hả? Cháu phải ăn con nhiều lắm bạn.
ngoan nha, ngoan để bố Dương còn đi làm nha, để nặng nha.
Bà ngoại uống nước, bà ngoại ơi. Chú ba ngủ hả bà? Ngoan lắm. Ngoan thế đi. Bà có mệt không? Tay bà còn đau nhiều. Bà đỡ dữ lắm rồi. Rồi cháu cũng khá là bận công việc ấy. Ừ. Thì bà ngoại đến đây chơi thì ở lại với cháu chơi một thời gian đã. Rồi là trông em bé cháu để cháu đi làm việc. Ừ. Cũng được thôi. Vâng. Cũng ở lại mấy ngày được con. Thế thì tốt quá bà. Cũng ngoan. Cũng vất vả bà ở lại mấy ngày. Vâng. Cũng là bảo vệ chị bà. Vâng. Bữa nay cháu cũng khá là bận, vừa làm xong cái vườn nữa. Đây bán chuối đi bà. Để chuối nhà bà chồng nhìn nó ngon nhỉ. Ngon mà. Tôi sạch cái con này. Con cũng ăn đi. Ngon lắm bà. Cho bà lên, bà lại lên nữa nhá. Vâng. Đây. Hôm nay cháu cũng làm cái vườn nó cũng xong rồi. Cũng xây mọi thứ từ đầu ấy. Là cũng khá vất vả. Giỏi. Không giỏi lắm. Không chịu nhưng mà có chú. Bà cũng mừng thôi. Vâng. Nhưng là cố gắng bạn. Thì cháu đi lính 2 năm rồi thì cũng được rèn luyện khá tốt. Nên là về đây mọi cái cháu làm cũng thấy nó đơn giản. Bà cũng mừng thôi. Cái thứ nhất là con có cái kia thì chịu khó học hỏi. Nhưng mà tất cả cái gì con làm được ra là bà cũng mừng. Con có là bà cũng mừng. Lan chuối bà. Thì tối báo ngủ ở trên giường của cháu cũng được. Ngủ với em bé. Còn cháu thì phải tạm chế là mình cũng được. Không sao được. Còn mai. Ngày trước cháu cũng khá là mát. Dễ chịu. Đỡ lắm rồi. Vâng. Buổi chiều thì nắng một tí nhưng mà buổi tối nó đỡ. Mát lắm. Có nước đi bà. Ít đồ. Cái này rau thế. Nó cân thôi, có được không? Đi chậm chậm thì bà vẫn đi được, đừng có đi nhanh đấy. Quýt xiêm 15.000 một cân, mận 10.000 một cân, xoài 10.000 một cân, quýt xiêm 15.000 một cân.
Mận 10.000 một cân, xoài 10.000 một cân, quýt si 15.000 một cân. Mận 10.000 một cân, xoài 10.000 một cân. Đây là đó của đánh nào rồi. Tiêu vào hồng ấy. Trên này mẹ. Bao nhiêu cả. Thằng kia đâu rồi, nó quen nó chuẩn bị rượu cho ông ngoại đây. Chị ơi, nó lấy màu đó của con nó chỉ mà. Quần trục giống nhau hết á. Cái này khoảng 7 cân. Quần cục không? quần đây bảo ơi. Bé đây, đây. Đây đây bé à? Đây đây. Cái nào cũng Cái áo này mới gì? thịt nặng á. Con này cái nào? Có to tí không chị? Có to không? Thế lấy to hơn đi. Không phải là có lần trước. Mình mặc nó phải dùng mấy tháng á. Phải nếu mặc hôm nay mình mai bỏ. Đó là Cái này bao nhiêu? Không biết nổ đâu. có con gái chạy. Con gái mà áo Quần một cục em lấy 130. Chợ này mỗi nhà hôm nay mỗi nhà đấy thôi. Nhà lên hôm nay chỉ 10 thôi. Biết được thân phận đấy, bởi vì là mình nhìn con chó nó còn chạy thôi chỉ là con người nữa. Cười lên. Bà đây còn 2 quả bầu, mày phải cho lên mạng thì cho đi, thì bà chạy ra chỗ khác.
ที่บ้านเป็นยังไง Đúng đấy bà. Nhả qua rồi bà hỗ cháu bé sụp. Bà nó sao cháu cháu ngủ bà. Mày ngủ ngoan mà. Ngoan. Ngoan nhá, mình ngoan nhá, bà quạt cho con ngủ ngoan nhá, con ngoan lắm nghe, thương nó nghe. Mình sẽ lên bản vẽ để xây một cái nhà tắm. Vì bà ngoại ở đây mọi thứ đều không tiện nghi mà xây nhà tắm để cho bà có nơi sinh hoạt.
chơi được 2 hôm này, ngày thứ 7 cháu mới đi mua được cái kiện áo quá đẹp rồi, quá vừa thích thật. Mua được cái áo cho bà gió thật vừa mà thật đẹp chứ, mặc này quá hợp người già. Nó mua cho cái áo mình cũng phải ở mấy hôm coi con cháu cho nó để nó đi làm, thấy một mình ở cũng thấy vất vả thương lắm.
bà cho con ăn chắc nha còn đó nó lời đấy nghe ô thương lắm ô được con ăn sữa nha ôi giời nó ăn ngon nó cho nó ôi ôi nó như thật ôi ôi ngon quá ôi nó ngon quá ôi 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 cháu của bà đói ôi. Bà cho sulaman buka ya, Pak? Bà chỉ bà cũng biết đấy bà. Ngoan. Rồi. Bà chuẩn bị là ăn tốt. Dạ thế nhỉ. Thì 10 tấm cho bà thích không? Chứ vậy đó 10 tấm của bà Vui. Ngoan để với bà ngoan nhá. Ăn nhá. Kìa nha. Quần áo cháu mua cho là cũng
mà cũng vừa nhỉ. Mà có thể đẹp Trời ơi ngoan thật. rộng rãi. Rồi lớn mới biết hết rồi bà. Biết lạ người à. Cầm chặt thế gặp bố đấy hả? Chú làm nhiều quá nha. Tụi này cũng lớn thì ngoan rồi bà nhỉ. Cháu đang xây nhà tắm để cho bà ở đây với cháu có thời gian thì tắm rửa nó dễ dàng hơn. Mà cũng xây được gần một nửa rồi bà. Nhưng mà trời nó muốn mưa sao? Để cháu đi nấu ăn, theo cháu đi ăn thì. Cảm ơn chị ngoan nhé. Đây là chơi của em đây này. Lam ơi. Ui, rồi. Lam ơi. Thích nha. Chơi bà cụ đây nhá. Bố nấu ăn nhá. Ngoan nha. Lulu, chơi Lulu. Đi, đây chơi đi.
Nó tâm lúc bà ăn cơm rồi bà. Nó lấy này mà. Để chuyện cho tôi làm khá này, tôi làm cái này bà. Được rồi. Một sản phẩm nữa. Quan tâm bà gan này kịch rồi. Cơm đi con. Vâng, quan tâm. Ăn thịt nướng này bạn. Để bà ăn cái gì là khang gặp rồi. Ăn đi. Bà tự em nhé. Con cứ ăn đi. Vâng. Ăn thịt đi bà. Bán thịt này. Bà là con luôn. Để ăn. Rồi. Ôi. Rồi. Bà ăn kệ trắng nhé. Đó là cho con lu lu đây. Tâm luôn luôn. Đây, cầm đi. Rồi. Ăn nhiều mà nhá. Bán cơm nhé. Nói ngon này bạn. Nó khổ cũng ngon. Vâng. Tay bà đỡ nhiều cơ. Đỡ nhiều rồi con. Vâng. Vâng. Nó cũng đau nhưng mà không đáng tủ. Vâng. Nó ăn đi bà. Được. Bà không khác nữa. Thịt nướng này thơm thì bạn nhỉ? Thơm lắm. Nước này nước không? À. Nhiều ra luôn nha.